Rồi, hôm nay là khu tục giờ bây giờ là nâng cấp cái con này. Đây là Asus VivoBook có i3 cái i10. Con này sẽ nâng cấp RAM của nó và cái ổ SSD của nó. Máy của nó. Phong em phải bảo Phong mua đây là mới, nó làm tip, nó làm cái bản tip chả động đến đa số là không có, cứ khui thùng ra không thu tiền, chả làm tip đến lúc sau. Mua đây là mới phải bảo nó, bảo khách hàng tư vấn, khách hàng ngồi chờ 15 phút làm cái tip. Anh ngày trước bao giờ khui thùng model mới anh phải bảo khách hàng chờ, khách hàng vui vẻ, làm sợ đến ít lắm, chỉ đầu ngón tay. Đấy, em xem anh làm mới làm bốn cái ổ hay bốn cổ 2T thì biết như nào. Đi sang tip 5 rồi, nên là phải dùng bỏ một số tip 1 đi, tip 5 là mà 2 GB rồi thành 10 TB chỉ để lưu tip. Có những model phải làm sẵn, những model nào mà mình hay bán thì phải làm sẵn luôn một bản, cài đặt sẵn hết một bản thì là chưa bung. Còn sẵn thì đỡ một thời gian. Chả phải làm, phải muốn ăn sẵn, sợ đến lúc sau làm. 5 giờ nhận lịch làm, giờ đấy đã xong rồi đúng không anh? Gì cơ? Xong rồi đúng không? Đâu, bây giờ mới thay, bây giờ mới làm cái bản tip lại. Xong. Chắc cơ. Xong rồi anh có cái lịch làm cắt luôn, 5 giờ thôi. Làm cái tip nó mất thời gian này, thế đấy, làm cái tip kia tháo ra máy nó thay vào phát là làm nó luôn đây, thì đi tip lại đổ trong BIOS các thứ, chỉnh sửa mất thời gian lắm. Dòng này ít bán BIOS.
kia chờ mẹ. Sữa này nó đổ hết đi đấy. Alo. Đúng rồi. Chị đợi một chút, khoảng 20 phút nữa em gọi được. Bớt ram này nó khác cái sao nhưng mà cắm vào nó không lên như này. Chọn cái ram nó chuẩn chưa? Ê. Đây, quá trình